Thuộc hạ Cửu Thiên Huyền Nữ. Cửu Thiên Huyền Nữ. Cửu U Tố Nữ. Thuộc hạ Cửu U Tố Nữ. Tham kiến Thánh Vương. Chuyện dược liệu. Các người nghe ngóng thế nào rồi? Vị dược liệu quan trọng nhất để chữa trị chứng mất trí nhớ cho cô Võ Ngạo Tuyết hiện đang ở trên một con tàu ngoài hải phận quốc tế. Được, toàn tốc bay tới đó. Vợ tôi vẫn đang đợi tôi mua nước tương về nấu cơm đấy. Rõ. Xuất phát. Đi hải phận quốc tế. Hải phận quốc tế. Cô có thôi đi không hả? Tôi đến đây là để lấy thuốc. Vợ tôi ở nhà đang đợi tôi về mua nước tương đấy. Ông chủ của chúng tôi đã đi chuẩn bị rồi, bảo tôi đến làm nóng người cho ngài trước. Ông chủ đâu? Ra đây. Ba năm 1080 ngày. Ám sát 86 lần. Đúng là âm hồn bất tán mà. Các người dù sao cũng là công chúa của các nước, lại rảnh rỗi đến thế sao? Không hổ danh là người đàn ông mạnh nhất thế giới. Công chúa của Anh Hoa Quốc. Nếu ngài chịu ở rể Anh Hoa Quốc của tôi, trong đền thờ của nước tôi sẽ thờ phụng bài vị trường sinh của ngài. Sử sách cũng sẽ viết lại vì ngài. Nếu ngài lấy tôi, công chúa của đế quốc mặt trời không bao giờ lặn, tôi sẵn sàng dâng tặng một tàu sân bay. Lâm Sở, công chúa đế quốc Cao Lô, tôi nguyện trao tặng hàng nghìn ngân hàng của đế quốc Cao Lô lấy tôi. Công chúa Kim Tự Lộ Quốc, ngài chính là quốc chủ của Kim Tự Lộ Quốc. Câm miệng hết cho tôi. Trong lòng tôi hiện tại chỉ có một người phụ nữ, đó chính là vợ tôi. Cô ấy còn đang đợi tôi về mua nước tương đấy. Các người đang làm cái gì vậy hả? 4 người chúng ta nguyện cùng gả cho ngài, để vợ ngài ở nhà làm vợ cả. 4 công chúa chúng ta làm vợ lẽ. Nếu không đồng ý, hôm nay chúng ta cùng ra đi ở đây. Vậy các người cứ đi ra đi. Tôi đây không phải loại người dễ bị đe dọa. Tuy nhiên tại buổi yến tiệc 3 ngày sau, có lẽ tôi thực sự cần sự giúp đỡ của các người. Nếu làm tốt, cho các người làm tiểu thiếp của tôi cũng không phải là không thể. Được rồi, mau đưa thuốc cho tôi. Tôi hiện chỉ còn thiếu thang thuốc cuối cùng này là có thể khôi phục hoàn toàn trí nhớ cho vợ tôi rồi. Vậy là xong việc. Không đúng, vẫn còn vụ cá cược với thằng Từ Thế Kiệt kia nữa. Trong các người, ai có món đồ gì quý giá không? Cho tôi mượn tạm, hôm khác tôi sẽ trả. Đây là quốc bảo của nước chúng tôi, vòng cổ trái tim đại dương. Tặng cho chị dâu, thay cho chút lòng thành. Các người có lòng rồi, đa tạ nhé. Thời gian vừa khéo. Tham kiến Thánh Vương. Đại chiến đã kết thúc 3 năm rồi. Đừng gọi tôi bằng tước hiệu trong quân đội nữa. Sau này hãy gọi tôi là Lâm tiên sinh. Hỏng rồi. Nước tương của tôi, mau lái trực thăng đi, đừng để người khác thấy. Chồng ơi, nước tương đâu? Tạ chuẩn bị quà cho em nên hơi chậm. Lát nữa sẽ có người mang tới. Thằng nhãi, không biết làm màu thì đừng có làm. Một chai nước tương chỉ 3 năm đồng. Dù anh có mua loại tốt nhất, cũng chỉ mấy chục đồng. Vậy mà còn bày đặt có người mang tới.
Sao, trong túi anh không có nổi mấy chục đồng hả? Em quên là anh không mang tiền rồi. Trong điện thoại cũng hết tiền rồi đúng không? Số tiền này anh cầm lấy đi. Con gái, con điên rồi hả? Cầm hành lý của cậu rồi cút ngay cho tôi. Tại sao? Anh không quên vụ cá cược của chúng ta đấy chứ? Tôi không quên. Là anh thua rồi. Cút ngay. Còn mặt mũi mà ngồi đó hả? Mở mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Dây chuyền đính hôn của tôi trị giá 60 triệu. 60 triệu. Thứ đến chai nước tương còn không mua nổi như anh thì lấy cái gì mà so với tôi? 60 triệu thôi sao? Đắt lắm hả? Không biết nếu tôi lấy sợi dây chuyền trái tim đại dương này ra thì các người định đối phó thế nào đây? Trái tim đại dương? Làm sao có thể? Nếu các người không tin, có thể tìm một chuyên gia thẩm định trang sức đến đây, xem thử sợi dây chuyền của tôi là thật hay giả. Trái tim đại dương? Không cần tôi phải giải thích cho các người nữa chứ. Nguyên bản là do vua Lộ Dịch thế kỷ 17, 18 từng đeo. Nói ra thì chắc các người cũng không biết đâu. Titanic chắc xem rồi chứ. Kiệt Khắc, Lộ Ti. Chồng ơi, anh tuyệt quá. Đó là đương nhiên rồi. Còn không mau cút khỏi nhà tôi. Từ nay về sau không được quấy rầy Võ Ngạo Tuyết nữa. Không thể nào, cái đầu hạ đẳng như anh sao có thể chứ? Tôi điên thật rồi. Mới đi tin lời của cái loại này. Nếu anh không đi làm diễn viên thì đúng là quá đáng tiếc. Anh có ý gì? Kim cương nhà anh có in mã quy giờ hả? Nhìn xem. Nói thật nhé, ban đầu tôi rất ghét anh, nhưng giờ mới phát hiện anh cũng khá đáng yêu đấy. Nằm ở nhà suốt 3 năm. Đúng là phế thật rồi. Để tên trộm vặt này lấy được. Cầm hành lý của cậu. Cút ngay cho tôi. Từ đại thiếu xin tự trọng. Tôi là vợ của Lâm Sở. Tôi chỉ đeo dây chuyền của chồng tôi thôi. Chồng ơi, sợi dây chuyền 9 đồng 9 này của anh em thích lắm. Đeo cho em đi. Con gái, con hổ đồ thật rồi. Cậu ta dùng món đồ 9 đồng 9 để lừa gạt con, mà con vẫn còn bênh vực cậu ta hả? Đúng đó chị, là cậu ta thua cược. Giờ thì chẳng thể trách ai được nữa rồi nhỉ? Không phải, là Từ Thế Kiệt thua. Cái gì? Từ đại thiếu, anh có bao nhiêu tài sản? Cũng chỉ 6 tỷ thôi. Chồng, anh có bao nhiêu tài sản? Nếu lúc nãy em đưa cho anh thì anh vẫn còn một chút, nhưng đều bị mẹ em cướp mất rồi. Quà của Từ đại thiếu chỉ chiếm 1% tổng tài sản của anh ta. Còn chồng tôi, anh ấy không có lấy một xu. Anh ấy phải chắt chiu dành dụm mới mua được sợi dây chuyền này cho tôi, chiếm trọn 100% tài sản của anh ấy. Vậy nên quà của anh ấy quý giá hơn của anh nhiều. Vợ, vất vả cho em rồi, phải nói đỡ cho anh đến mức này. Chỉ là chính anh cũng thấy ngại thay. Em biết, anh đã chuẩn bị cho em một bất ngờ đặc biệt. Chắc chắn là muốn đợi Từ đại thiếu bị vả mặt xong rồi mới lấy ra cho em, phải không? Cái này thì thực sự là không có. Võ Ngạo Tuyết, cô. Từ đại thiếu, xin cậu đừng giận. Ngạo Tuyết bị thằng nhãi này bỏ bồ mê thuốc lú nên mới mất hết lý trí. Tôi sẽ đưa nó đi tìm thầy xem sao. Cô banh vực hắn đến thế sao? Chồng tôi không banh. Thì ai banh? Dám ăn nói với tôi như thế, đến cả mặt mũi cũng không cần nữa rồi đúng không? Được. Nếu anh là đàn ông, Ngạo Tuyết vì anh mà làm loạn lên như vậy, anh không thấy hổ thẹn sao? Thấy chứ? Nhưng cuộc hôn nhân này tôi vẫn phải kết hôn. Được. Lại đây. Đưa băng ghi hình hôm nay cho tôi. Võ gia các người cũng là danh gia vọng tộc, vậy mà hôm nay dám công khai không cần mặt mũi để bảo vệ thằng phế vật này phải không?
Được. Để xem ở Vân Hải, các người có bị người ta cười cho mất mặt không? Từ đại thiếu. Ngạo Tuyết đang đùa với cậu thôi. Ngạo Tuyết, mau xin lỗi Từ đại thiếu. Mau hủy hôn với thằng phế vật này đi. Mẹ, con không sai. Rốt cuộc là thể diện võ gia quan trọng hay hạnh phúc của con quan trọng? Cuộc hôn nhân này con không hủy. Có chuyện gì mà ồn ào ở đây vậy? Võ lão phu nhân. Thưa võ lão phu nhân, hôm nay con mang theo Chân Tình đến cầu hôn. Từ thiếu. Đầu đuôi câu chuyện tôi đều biết cả. Cậu yên tâm, tôi đã có sắp xếp. Mẹ, thằng phế vật này chẳng làm được tích sự gì, còn lấy món quà 9 đồng 9 ra lừa gạt Ngạo Tuyết, làm chúng ta mất hết mặt mũi. Hôn ước này chúng ta nhất định phải hủy. Đúng vậy, bà ngoại. Lâm Sở quá vô dụng, mau bảo chị hủy hôn đi. Tôi tuyên bố, cuộc hôn nhân này sẽ không hủy. Mẹ, 3 năm trước, mẹ đẩy Ngạo Tuyết vào hố lửa. 3 năm nay mẹ vẫn chưa nhìn ra bản chất của Lâm Sở là gì sao? Nó chỉ là thằng lười biếng ham ăn. Bây giờ hôn lễ chưa tổ chức, hủy hôn vẫn còn kịp. Nếu đợi đến khi hôn lễ xong xuôi, Ngạo Tuyết mà tái giá thì khó khăn lắm đấy. Võ lão phu nhân, tôi nghe nói Ngạo Tuyết vẫn còn là thân xử nữ, nên mới đến đón cô ấy về. Nếu cô ấy kết hôn rồi lại ly hôn, đừng nói là 60 triệu, 600.000 tôi cũng phải cân nhắc. Bà ngoại, đây chẳng phải là đẩy chị vào hố lửa sao? Bây giờ lên bờ vẫn còn kịp. Hồ đồ, võ gia chúng ta lấy chữ tín làm đầu. 3 năm trước Ngạo Tuyết từ nước ngoài trở về, đã mất đi ký ức. Biết bao giáo sư chuyên gia đều bó tay. Nhờ có phương thuốc của Lâm Sở mới khiến Ngạo Tuyết có chuyển biến tốt. Bây giờ chúng ta lại vắt chanh bỏ vỏ, qua cầu rút ván, thì chúng ta khác gì cầm thú chứ? Tình trạng của Ngạo Tuyết thế nào rồi? Lão phu nhân, vị thuốc cuối cùng còn thiếu này con đã tìm được rồi. Tin rằng 3 ngày nữa Ngạo Tuyết có thể khôi phục toàn bộ ký ức. Võ lão phu nhân, tôi và tên phế vật Lâm Sở này đã đánh cược với nhau rồi. Các người bây giờ đều bao che cho hắn. Nếu công khai nuốt lời thì đừng trách tôi tung đoạn video này ra. Xem võ gia các người còn đứng vững ở thương giới Vân Hải thế nào. Võ gia chúng ta đứng vững thế nào, không phiền Từ đại thiếu gia bận tâm đâu. Mời Từ thiếu. Được lắm, gửi luôn đi. Khâm sai long chủ đến. Khâm sai long chủ. Tôi đại diện long chủ đại hạ đến ban sắc phong, còn không mau quỳ xuống. Thấy thánh chỉ này như long chủ đích thân tới. Lâm Sở, anh nói anh kiếm được một vòng cổ trái tim đại dương giả, 9 đồng 9 miễn phí vận chuyển. Bây giờ còn thuê 3 tên diễn viên quần chúng. Tiền của Ngạo Tuyết cho anh đều đổ hết vào đây rồi đúng không? Cô, khốn kiếp. Cô. Tại sao hắn không quỳ? Lâm Sở tiên sinh có đặc quyền. Tôi cần phải báo cáo với anh sao? Không dám. Phụng Thiên thừa vận, long chủ chiếu viết, kể từ hôm nay, toàn bộ nhà máy nước tương trong lãnh thổ đại hạ đều thuộc sở hữu của Lâm Sở tiên sinh. Khâm thử. Lão già này muốn uống nước tương đến tắt thở hà. Chuyện gì thế này? Tại sao long chủ lại đưa hết nhà máy nước tương trong nước cho anh? Thực ra là lúc tôi đi mua nước tương, tình cờ gặp một lão ăn mày bên đường. Tôi nhất thời lòng tốt nên đã đưa tiền mua nước tương cho lão. Ai mà ngờ lão lại là long chủ đại hạ chứ. Em nói xem, lão không ở yên trong hoàng cung, lại tới trêu chọc anh làm gì cơ chứ? Cầm miệng. Long chủ là người mà cậu có thể bàn tán sao? Được lắm. Ở đại hạ, mỗi năm tổng giá trị sản xuất nước tương lên tới hàng chục tỷ. Lâm Sở cũng là người có tài sản hàng chục tỷ rồi đấy. Vậy mấy chục tỷ này tôi sẽ dùng làm sính lễ tặng cho Ngạo Tuyết. Từ Thế Kiệt, anh còn lời nào để nói nữa không? Đúng là chó ngáp phải ruồi. Gặp được ăn mày mà lại là long chủ. Được rồi, chúng ta đi thôi.
Chúng ta chuẩn bị thật tốt cho hôn lễ 3 ngày nữa đi. Lại sao nữa? Mẹ vợ, bây giờ con đã đưa ra hàng chục tỷ sính lễ. Giờ mẹ không thể nói con là đồ vô dụng được nữa rồi chứ. Mẹ đang làm gì vậy? Lâm Sở, con mau đi đi. 3 năm nay dù mẹ nói gì hay ám chỉ thế nào cũng vô ích. Hôm nay mẹ thà liều mạng cũng phải nói rõ với con. 3 ngày nữa lão phu nhân sẽ lấy mạng con. Con gái mẹ cũng không phải người bình thường. Lão phu nhân muốn lấy mạng con. Ý mẹ là bà ấy có thể sẽ qua cầu rút ván. Không phải có thể, mà là chắc chắn. Lúc ban đầu nhận con ở rể, bà ấy đã quy định rõ rồi. Sau khi ký ức của Ngạo Tuyết hồi phục hoàn toàn, bà ấy sẽ trừ khử con. Chuyện vắt chanh bỏ vỏ này, mụ ta làm không phải lần đầu đâu. Gia sản Võ gia cũng là nhờ vào số tài sản thừa kế từ cha vợ con mà có. Nếu con chỉ là kẻ vô dụng, chỉ biết chút y thuật, chữa khỏi bệnh cho Ngạo Tuyết, thì có lẽ còn được lão phu nhân tha cho. Giờ con lại đem cả mấy chục tỷ tặng cho Ngạo Tuyết. Lão phu nhân tuyệt đối sẽ không để con sống tiếp đâu. Mẹ, xem ra trước đây con đã trách nhầm mẹ rồi. Mau chạy đi. Đây là hộ chiếu mẹ đã chuẩn bị cho con. Con chạy ngay trong đêm đi. Chạy ra nước ngoài, cả đời này đừng bao giờ quay lại nữa. Mẹ, con cảm ơn lòng tốt của mẹ. Con mau đi đi. Mẹ đã nói với con rồi, con không sống nổi đâu. Trên đất đại hạ này chưa có ai đủ sức lấy mạng con một cách dễ dàng thế đâu. Mẹ biết con có chút bản lĩnh, thậm chí quyền thế cũng không nhỏ. Nhà máy nước tương mà Long chủ ban cho con hôm nay, sự thật không giống như những gì con nói, phải không? Nhưng cha vợ con năm xưa cũng là người đứng trên đỉnh cao quyền lực, vậy mà vẫn bị lão phu nhân trừ khử đó thôi. Mẹ, con có sự tự tin tuyệt đối. Hơn nữa, con vẫn còn nhiều quân bài tẩy lắm. Bệnh của Ngạo Tuyết phải cần đến thang thuốc cuối cùng này của con mới có thể chữa khỏi. Thang thuốc này còn phải dựa vào phương pháp bào chế đặc biệt của con. Nếu không thì công sức trước đây coi như bỏ bể. Chẳng lẽ bi kịch của 20 năm trước lại sắp lặp lại sao? Đúng rồi mẹ. So với việc lão phu nhân muốn lấy mạng con càng tò mò hơn là mẹ nói Ngạo Tuyết không phải người bình thường là có ý gì? Con theo mẹ. Mẹ dẫn con đến phòng của Ngạo Tuyết làm gì? 3 năm nay con luôn ở phòng khách, chưa bao giờ bước vào phòng của Ngạo Tuyết. Mẹ sẽ cho con xem. AK-47, súng ngắn bán tự động M1911, súng máy hạng nặng M2HB, đại bàng sa mạc. Không ngờ vợ con lại hung hãn như vậy. Giờ con sợ rồi sao? Dù sao thì ngày nào mẹ cũng nơm nớp lo sợ đây. Ngạo Tuyết đường đường là một tổng giám đốc công ty niêm yết, sao trong phòng lại bày biện như phòng của nữ sát thủ thế này? 6 năm trước, nó bị lão phu nhân ép buộc đưa ra nước ngoài. 3 năm trước, chúng ta đột nhiên mất liên lạc với nó, nên đã đến đế quốc Cao Lô để tìm kiếm. Lúc chúng ta tìm thấy nó đã mất trí nhớ rồi. May mà nó vẫn còn nhận ra mẹ là mẹ nó. Sau đó nó mới gặp con. Xem ra vợ con ở nước ngoài đã trải qua không ít chuyện rồi. Mẹ cũng không biết chỗ vũ khí này nó lấy từ đâu ra nữa. Mẹ cũng chẳng dám hỏi, ngày nào cũng sống trong lo sợ. Mẹ cứ yên tâm đi, 4 bà chằn lửa con còn trị được, huống chi là một mình cô ấy. Hôn lễ 3 ngày sau vẫn diễn ra như thường. Con muốn trước mặt tất cả người dân Vân Hải rước Võ Ngạo Tuyết về dinh. Lời hay ý đẹp cậu không nghe, vậy thì đừng trách tôi. Đây chính là tên con rể ở rể Võ gia. Nhìn cũng chẳng ra làm sao cả. Nghe nói đã 3 năm rồi chưa hề đụng vào người vợ.
Võ lão phu nhân tâm địa độc ác, sắt đá vô tình. Sao lại tìm một kẻ vô dụng làm con rể chứ? Nói bà ta như vậy, anh không sợ bị xử lý hả? Nghe nói 20 năm trước, trong hôn lễ của con gái bà ta đã lấy mạng con rể của mình tại chỗ, còn đem xác cho chó ăn nữa. Cảm ơn mọi người đã đến tham dự hôn lễ của cháu gái tôi. Cháu rể, thang thuốc cuối cùng đã sắc xong chưa? Rồi thưa lão phu nhân. Vậy thì bưng lên đi. Để mẹ làm. Cháu ngoan. Cháu uống thang thuốc này vào, sẽ nhớ lại hết mọi chuyện. Võ Tuệ Hâm, gan của cô lớn thật đấy. Mẹ, con xin lỗi. Con nhất thời lơ đãng nên trượt tay. Cô đừng tưởng tôi già rồi lú lẫn. Rõ ràng là cô cố ý. Chuyện gì vậy? Ngày đại hỷ, sao lão phu nhân lại tát con gái mình tới tấp thế kia? Nghe nói mẹ con họ Tích Quán cũng không phải ngày một ngày hai rồi. Xem ra chuyện hôn phu của Võ Tuệ Hâm 20 năm trước bị lão phu nhân sát hại 89 phần là thật. Bà ngoại, tại sao bà lại đánh mẹ con? Ngạo Tuyết, vốn dĩ hôm nay con có thể khôi phục trí nhớ, trở lại cuộc sống bình thường, nhưng lại bị mẹ con vụng về làm hỏng rồi. Bà ngoại, việc này... Lâm Sở, anh xem. Bà ngoại, đừng vội. Ai bảo con chỉ sắc một bát, vẫn còn một bát nữa. Vậy thì mau bưng lên đi. Mau bưng thuốc lên đây. Vâng. Ngạo Tuyết ngoan, mau uống thuốc đi. Lâm Sở, thang thuốc này là anh tự tay sắc. Uống hay không là do anh quyết định. Anh bảo em uống thì em uống, anh không cho em uống thì em không uống. Chắc chắn là phải uống rồi. Uống mau đi. Lâm Sở, anh nói gì đi chứ? Ngạo Tuyết, em vẫn nên uống đi. Uống đi. Tôi không uống. Ngạo Tuyết, em làm cái gì vậy? Lâm Sở, anh đừng giả vờ nữa. Tôi biết thân phận của anh cũng không tầm thường. Đã như vậy, tại sao anh lại không phản kháng? Ngạo Tuyết, con bị điên hả? 3 năm nay, tại sao bà nhất định bắt tôi phải hồi phục trí nhớ? Thậm chí không tiếc chiêu mộ Lâm Sở làm con rể ở rể, cẩn thận hầu hạ, chẳng phải là muốn từ miệng tôi ép ra di chúc của cha tôi sao? Bà tưởng tôi không biết hả? Cô vẫn luôn giả vờ mất trí nhớ. Không phải giả vờ. 3 năm trước, tôi quả thực đã mất trí nhớ. Nhưng mấy ngày trước tôi đã hoàn toàn hồi phục rồi. 3 giờ cho gì, tôi đều nắm rõ trong lòng bàn tay, bao gồm cả việc cha tôi ra đi như thế nào, tôi cũng đã điều tra rõ ràng rồi. Đồ xúc sinh, cánh cô cứng rồi nhỉ? Cô nói cho tôi biết di sản của cha cô giấu ở đâu. Tôi sẽ đưa cô ra nước ngoài, tìm cho cô một hòn đảo phong cảnh hữu tình, giam cầm cô ở đó, cả đời ăn uống không phải lo nghĩ. Bà tưởng tôi sẽ nói sao? Vậy thì không đến lượt cô quyết định. Long Bá, lão phu đại danh Long Ngạo Thiên, 30 năm trước cũng là một tồn tại khuấy đảo giang hồ. Tôi khuyên tiểu thư hãy tự trọng. Đạn tôi cũng đỡ được. Một nhát dao thật nhanh, lấy mạng người rồi. Lâm Sở, 6 năm trước là anh đã làm hoen ố sự trong trắng của tôi mới bất đắc dĩ bị đưa ra nước ngoài. Anh còn dám bắt tôi uống thuốc để hồi phục trí nhớ, anh không sợ sẽ ra đi hả? Ngạo Tuyết, em thực sự hồi phục trí nhớ rồi. 6 năm trước. Cứu tôi với. Con đàn bà đó trúng thuốc rồi, chắc chắn không đi xa được đâu. Lục soát.
Đừng quay nữa. Để tránh đầu sóng ngọn gió, tôi đã ra nước ngoài trốn 3 năm. 3 năm đó, anh có biết tôi đã chịu bao nhiêu khổ cực, đã trải qua bao nhiêu chuyện phi nhân tính không? Tôi được tổng đà chủ của Hồng Môn thu làm đệ tử chân truyền, được đào tạo thành một nữ sát thủ. Hồng Môn? Sao, anh cũng biết hả? Anh và 3 vị tổng đà chủ của Hồng Môn còn có mối thâm duyên rất lớn. Tóm lại cuộc đời tôi chính là bị anh hủy hoại. Tôi hỏi anh, vừa rồi tại sao anh lại bắt tôi uống thuốc? Chẳng lẽ anh không sợ tôi một phát kết liễu anh sao? Hay là anh đối với chuyện 6 năm trước không hề có một chút áy náy nào? Em Đường Đường là nữ tổng tài cành vàng lá ngọc, bị gã bảo vệ quèn là anh đây ngủ cùng, danh dự tan tành. Sao anh có thể không áy náy cho được? Nếu không áy náy, anh cũng sẽ không đến chiến trường núi thây biển máu đó. Anh lập được quân công cũng chỉ là muốn xứng đáng với em mà thôi. Anh nói đều là thật. Nếu có lời nào dối trá, nguyện chịu vạn tiễn xuyên tâm, ra đi dưới đao binh. Đúng là một đôi tình nhân thắm thiết. 8 đại sát thủ của Võ gia đâu? 8 người 8 khẩu súng, mà tưởng có thể lấy được mạng tôi sao? Tôi biết cậu có chút thủ đoạn quỷ quái. 8 người bình thường chắc chắn không được, nhưng 8 võ giả được Hồng Môn huấn luyện và 8 khẩu súng đã được cải tiến thì sao? Võ gia các người quả nhiên có mối liên hệ mật thiết với Hồng Môn. Bây giờ biết sợ rồi hả? Muộn rồi, khai hỏa. Nằm ở nhà 3 năm, quả nhiên là phế rồi. Con rể hiền, con không sao chứ? Mẹ con không sao. Chuyện gì thế này? Con rể, cả cuộc đời của tôi đều đặt hết vào 2 đứa con gái của tôi. Tôi không thể để chúng xảy ra chuyện gì. Mẹ đúng là kẻ tội đồ. Con hãy trút hết tội lỗi lên đầu mẹ đi. Con dao găm này là loại độc dược do chính tay tổng đà chủ Hồng Môn ban tặng. Ngay cả voi cũng có thể bị hạ độc. Tôi xem cậu có ra đi hay không. Long Ngạo Thiên tôi tung hoành giang hồ 30 năm, sao có thể dễ dàng bị con tiện nhân như cô sát hại? Huệ Hâm, hôm nay cô làm rất tốt, giống hệt 20 năm trước. Xem ra chuyện đâm sau lưng thế này, 20 năm trước mẹ vợ đã làm không ít nhỉ? Không phải tôi không hề tự nguyện. Được rồi, mẹ vợ, nếu không phải 20 năm trước mẹ tự tay hủy hoại hạnh phúc của chính mình, mẹ cũng sẽ không rơi vào tình cảnh này. Tôi không trách mẹ. Mẹ cút đi. Hắn hiện tại không thể cử động rồi. Xả súng bắn hắn đi. Bây giờ đến lượt tôi biểu diễn rồi. Cậu tìm trợ thủ từ đâu vậy? Độc dược của Hồng Môn, ngay cả voi cũng có thể hạ độc. Tại sao cậu vẫn... Lão phu nhân, lời vô ích của bà hơi nhiều rồi đấy. Tôi cho bà 1 phút, tự chọn lấy một nơi có phong thủy tốt để chôn cất đi. Cậu không sợ tôi lấy mạng vợ cậu sao? Bà có thể thử xem thử tốc độ tay của Long Ngạo Thiên này nhanh hơn, hay là tốc độ bắn của 4 vị công chúa kia của tôi nhanh hơn. Tôi khuyên các người đừng nên chống cự vô ích. Tôi làm việc trước nay luôn rất chặt chẽ. Thật sự có xe bọc thép. Không ngờ lại có xe bọc thép tới. Rốt cuộc hậu thuẫn của Lâm Sở này là gì vậy? Bà có thể lấy mạng Ngạo Tuyết,
Nhưng tôi đảm bảo, chỉ cần vài phát pháo oanh tạc, các người ngay cả mảnh xương vụn cũng không còn. Tôi nguyện đầu hàng. Tên nô tài vô dụng. Long Ngạo Thiên, vốn dĩ 30 năm trước, ông cũng có một tiền đồ sáng lạn, lại bị mụ đàn bà già nua này mê hoặc, làm quản gia cho bà ta. Đúng là mù mắt rồi. Lần này đa tạ, coi như tôi nợ các người một ân tình. Nợ thì cần phải trả. Chúng ta cũng không cần anh đưa ra lời hứa suông, phải thực hiện ngay bây giờ. Thực hiện thế nào đây? Lâm Sở, anh hãy làm phu quân của em. Trong thần xã của nước em đều thờ phụng bài vị trường sinh của anh. Lâm Sở, em sẵn lòng trao ra hàng nghìn ngân hàng của đế quốc Cao Lô. Nếu anh cưới em sẵn sàng dâng tặng một tàu sân bay. Cưới em, anh chính là quốc chủ của Kim Tự Lộ Quốc. Chúng tôi nguyện làm tiểu thiếp của anh. Vợ anh làm thê, chúng tôi làm thiếp, không hề oán thán. Trời ơi, công chúa của những quốc gia hùng mạnh nhất thế giới, không ngờ đều muốn làm tiểu thiếp cho Lâm Sở. Cưới được một người cũng phải tu phúc mấy chục đời. Giờ anh ấy cưới tận 4 người. Tôi nhiều nhất chỉ nhận các người làm em gái kết nghĩa. Như vậy vẫn có thể gặp tôi bất cứ lúc nào. Nếu nhất quyết muốn kết hôn với tôi, đời này các người đừng hòng gặp lại tôi. Tim tôi đau quá. Hiện tại thật sự có người từ chối lời cầu hôn của công chúa sao? Không được, không thể nghe thêm nữa. Tim tôi sắp không xong rồi. Hết 1 phút rồi. Chọn xong mộ phần cho mình rồi chứ? Mở to mắt chó của cậu ra mà nhìn xem, đây là gì? Đây là lệnh bài của Hồng Môn Đế Tôn. Xem như cậu biết thời biết thế. Hồng Môn là bang phái lớn nhất thế giới đấy, đã có mặt ở hơn 100 quốc gia, có hàng trăm triệu bang chúng. Đây là tấm lệnh bài miễn tử mà chính tay Hồng Môn Đế Tôn ban cho tôi, miễn cho tôi 3 lần tai họa chí mạng. Lâm Sở, nếu cậu lấy mạng tôi, cậu chính là kẻ địch của hàng trăm triệu bang chúng Hồng Môn. Hồng Môn Đế Tôn, cung nghênh Đế Tôn. Cha gọi con tới có việc gì? 3 người anh của con lòng lang dạ sói, muốn thôn tính Hồng Môn. Tôi và bọn chúng sắp có một trận đại chiến. Thực lực của con hiện giờ chưa đủ. Mau đi đi. Cha nhất định sẽ bình an vô sự. Hãy quay về đại hạ trước. Đó là tổ quốc của chúng ta. Trước khi thực lực chưa đủ mạnh, hãy tạm thời ẩn danh. Đừng để 3 người anh của con phát hiện. Sống sót mới là quan trọng nhất. Vâng. Nhìn cậu kiêu ngạo thế kia. Thấy lệnh bài rồi, chẳng phải cũng sợ tới mức không dám nhúc nhích sao? Cậu cái gì mà cậu? Tôi chỉ nói là không lấy mạng bà, chứ đâu có nói là không đánh bà. Cho bà 1 ngày, quay về thu dọn đồ đạc của mình đi. Làm xong thủ tục bàn giao, sau này Võ gia sẽ do Ngạo Tuyết tiếp quản. Còn về phần các người, cút ra đường mà làm ăn mày đi. Ngạo Tuyết, chúng ta về thôi. Lão phu nhân, tôi vừa rồi. Được rồi, đừng nói nữa. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Chẳng lẽ thật sự phải ra đường làm ăn mày sao? Bắt tôi đi làm ăn mày, thà lấy mạng tôi còn hơn. Hắn có thể điều động xe bọc thép, có thể dùng thân xác đỡ đạn thì đã sao? Tôi có thể mời được chiến thần của Thánh Vương quân. Chiến thần? Chính là chiến thần, một trong 3 vị thần dưới trướng Thánh Vương đại hạ. Người từng một mình nghênh chiến hàng trăm cao thủ. Dưới trướng Thánh Vương có 3 vị mãnh tướng: chiến thần, đổ thần, y thần. Chiến thần có sức chiến đấu chỉ đứng sau Thánh Vương. Võ gia chúng ta từng cứu mạng chiến thần. Chiến thần đã hứa sẽ giúp chúng ta ra tay 1 lần. Chiến thần ra tay,
Lâm Sở chắc chắn sẽ ra đi không toàn thây. Còn chờ gì nữa? Mau gọi điện cho chiến thần đi. Chuyện gì? Lão thân là người cầm lái Võ gia ở Vân Hải. 3 năm trước đệ tử nhà tôi, nhà của Võ Ngạo Tuyết, khi đang dọn dẹp chiến trường, đã giúp ngài đỡ một đòn đánh lén. Từ kẻ địch, ngài từng hứa sẽ ra tay giúp tôi một lần. Hiện tại tôi đang ở Vân Hải. Muốn lấy mạng kẻ nào? Lâm Sở, chiến thần đại nhân, Võ gia chúng ta nguyện dâng 1 tỷ tài sản để làm thù lao cho ngài. 1 tỷ. Võ gia là thế gia đứng đầu Vân Hải. 1 tỷ mà đã muốn mời được tôi sao? 5 tỷ. Không, 10 tỷ. Chiến thần đại nhân, cầu xin ngài hãy ra tay. Được. Mụ già ngu xuẩn. Tôi rất mong chờ phản ứng của bà vào ngày mai. Khi bà biết được chỗ dựa lớn nhất của mình chính là tôi, liệu bà có phát điên ngay tại chỗ không nhỉ? Cởi quần áo ra. Nhanh lên, em không đợi được nữa rồi. Vợ ơi, sau khi khôi phục trí nhớ, em trở nên táo bạo thế sao? Có cởi không? Không cởi thì em giúp anh cởi. Đừng. Anh tự cởi. Hôm nay anh bị mẹ em đâm một dao. Trên đó có bôi loại thuốc mê lợi hại nhất của Hồng Môn. Tuy anh rất mạnh, nhưng nếu không bôi thuốc giải kịp thời thì vẫn sẽ để lại di chứng. Anh cứ tưởng em muốn làm gì với anh chứ? Sao hả? Chẳng lẽ muốn giống như 4 yêu tinh hôm nay chủ động lao vào lòng anh, làm tiểu thiếp ấm giường cho anh sao? Không, anh đâu có nói thế. Để em băng bó. Vợ ơi, trong thời gian ở nước ngoài, rốt cuộc em đã được Hồng Môn huấn luyện bao nhiêu kỹ năng? Còn anh thì sao? Anh hiểu biết về Hồng Môn được bao nhiêu? Hồng Môn vốn dĩ là liên minh của người đại hạ trên toàn cầu. Hồng Môn đế tôn có hy vọng rất lớn. Nhưng 6 năm trước, người không may bị kẻ gian mưu sát cướp ngôi. Hồng Môn hiện giờ không còn đế tôn nữa, mà có 3 vị tổng đa chủ, lần lượt là Y Thánh, Đổ Thánh và Đấu Thánh. Nghe nói họ là 3 người con trai của đế tôn. Khi ở nước ngoài, thực ra em đã được 3 vị tổng đa chủ này thu nhận làm đệ tử. Những thủ đoạn lấy mạng người đó cũng đều do họ dạy em. Sao cơ? Ngạo Tuyết, nếu cuối cùng chúng ta phải đứng ở thế đối lập, anh tuyệt đối sẽ không ra tay với em. Con rể ngoan, là lỗi của mẹ vợ. Mẹ không đáng sống. Mẹ cũng là vì lo cho Ngạo Tuyết thôi. Con đã tha cho mẹ rồi. Chỉ là từ nay về sau, mẹ đừng sống ở ngôi nhà này nữa. Mẹ biết mình tội nghiệt sâu nặng. Từ nay về sau sẽ nương nhờ cửa Phật, tìm một hang đá mà tu hành. Đời này sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt các con nữa. Mẹ làm gì vậy? 20 năm trước mẹ đã lấy mạng cha con, hôm nay lại suýt lấy mạng Lâm Sở. Mẹ là kẻ tội đồ. Sau này mẹ sẽ ăn chay niệm Phật, cầu phúc cho các con. Con và Lâm Sở hãy sống thật tốt nhé.
Mẹ em cũng là một người khổ mạnh. Anh đừng trách bà ấy. Không nhắc đến bà ấy nữa. Nói về em đi. Đã khôi phục trí nhớ rồi. Tại sao không nói cho anh biết? Em mà nói ra thì anh sẽ ra đi đấy. Vậy tại sao trong hôn lễ lại đột ngột nói với lão phu nhân là em đã khôi phục trí nhớ? Anh thực sự nghĩ em sẽ ngốc nghếch tin rằng anh cứu một vị quốc chủ giả dạng thành ăn mày, rồi ông ta cảm động nên đã tặng cho anh nhà máy nước tương trị giá mấy chục tỷ đó sao? Biết anh có quân bài tẩy nên mới lật bài ngửa thôi. Không hổ là vợ anh, thông minh tuyệt đỉnh. Bây giờ tuy em đã tha lỗi cho anh bằng lời nói, nhưng cuộc đời em đúng là vì anh mà thay đổi. Cho nên bây giờ em vẫn chưa thể chấp nhận việc tiếp xúc thân mật với anh. Vậy em không tò mò về thân phận thật sự của anh sao? Không tò mò. Cha em là Long Vương bất bại, quản gia nhà em là Long Ngạo Thiên, sư phụ của em là tổng đà chủ Hồng Môn. Tôi đã sớm chai sạn với những điều này rồi. Nhà em là cái kiểu gia đình gì vậy hả? Anh giàu có hơn người thì đã sao? Nghèo rớt mồng tơi thì đã sao? Vợ ơi, anh ở nhà làm kẻ vô dụng 3 năm. Em vẫn nuôi anh suốt 3 năm, chẳng hề oán trách nửa lời. Vợ ơi, thân phận thật của anh thực ra là... Chẳng lẽ bây giờ anh muốn nói cho em biết thân phận thật của anh, rồi dùng quyền thế áp chế em, khiến em phải quỳ xuống cầu xin anh? Vợ ơi, anh thật sự không có ý đó. Vậy ý anh là gì? Vợ ơi, chỉ cần em tin tưởng anh, mọi chuyện cứ giao cho anh có thể giải quyết ổn thỏa. Lão phu nhân có lời mời. Nhà của Võ lão phu nhân. Cái gì? Làm chuyện ác rồi cạo chọc đầu là có thể chuộc tội sao? Bồ Tát và Phật gia cũng đâu phải trạm thu gom rác thải. Cô có biết vì sao tôi không thích cô không? Cô làm người tốt không triệt để, cô làm kẻ ác cũng không triệt để. Sao tôi lại có đứa con gái mất mặt như cô chứ? Thí chủ, bể khổ vô biên quay đầu là bờ. Cô xuất gia bỏ trốn là không muốn liên lụy đến con gái và con rể cô. Tôi cứ không để cô được như ý đấy. Có cô làm con tin, thằng nhóc Lâm Sở đó nhất định sẽ đến. Gọi điện video cho Ngạo Tuyết để nó nhìn thấy dáng vẻ mẹ nó bây giờ. Rõ. Ngạo Tuyết, nếu cô muốn cứu người đàn bà này, ngày mai hãy để Lâm Sở đến nhà tôi. Nếu không tôi sẽ xử. Con gái, con rể, đừng đến. Bà ngoại con đã mời chiến thần. Ai trong hai người đến cũng chỉ là nộp mạng. Ngài chính là chiến thần đại nhân trong Thánh Vương quân. Là tôi. Chiến thần, thống lĩnh Thánh Vương quân. Sao, muốn thử sức tôi sao? Quả nhiên thâm sâu khó lường. Long Ngạo Thiên tôi phục rồi. Chỉ là lần này chuyện hệ trọng, thuộc hạ không thể không cẩn thận. Đây là 10 tỷ, đã là một nửa tài sản của Võ gia. Mời ngài ngày mai tới Võ gia xử lý Lâm Sở. Được. Đa tạ đại nhân. Võ lão phu nhân, chiến thần đại nhân đã đồng ý rồi. Ngày hôm nay chính là ngày tàn của Lâm Sở. Chỉ là giọng của chiến thần đó tôi dường như đã nghe thấy ở đâu rồi. Chiến thần đại nhân chúng ta chưa từng gặp mặt, sao có thể nghe thấy giọng ngài ấy được? Chắc chắn là cậu nghe nhầm rồi. Có lẽ vậy. Mẹ sao rồi? Ngạo Tuyết, Lâm Sở đâu? Thằng đàn ông này chỉ được cái miệng, gặp chuyện là chuồn mất. Ngạo Tuyết, tôi cũng không làm khó con. Hãy nói nội dung di chúc của cha con ra. Tôi sẽ chọn một hòn đảo xinh đẹp ở Bắc Âu cho con và mẹ con sống sung túc cả đời ở đó. Lâm Sở đã đi gọi viện binh rồi, lát nữa sẽ đến. Tôi khuyên bà sớm thả mẹ tôi ra.
hòn đảo đó bà vẫn còn cơ hội ở. Viện binh. Chiến thần đại nhân chính là người có chiến lực mạnh nhất dưới trướng Thánh Vương. Người duy nhất có thể đấu với ngài ấy chỉ có đấu thánh của Hồng Môn, Lâm Tùng Vân mà thôi. Chỉ một đấu thánh còn con. Tôi chẳng thèm để vào mắt. Mụ già này lỡ lời rồi. Hồng Môn đấu thánh là cái gì chứ? Ở trước mặt ngài, tất cả chỉ là đồ bỏ đi. Kẻ bà bảo tôi lấy mạng đâu? Hắn chạy thoát rồi. Lâm Sở tuyệt đối không chạy. Anh ấy chắc chắn sẽ quay lại và nhất định sẽ đánh bại các người. Chán sống rồi. Chiến thần đại nhân, xin đừng nóng vội. Trên người cô ta có rất nhiều bí mật. Chờ cô ta nói ra bí mật, rồi ngài muốn xử lý thế nào tùy ý. Bà đang dạy tôi cách làm việc sao? Tôi cho cô cơ hội nói lời trăn trối. Cuối cùng, tôi chỉ có một câu thôi. Hãy nói với chồng tôi, Lâm Sở, nếu có kiếp sau, chúng ta vẫn làm vợ chồng. Chiến thần đại nhân, tiểu nữ không cố ý mạo phạm, xin ngài đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân. Sống tôi là người của Lâm Sở, mất rồi tôi là ma của Lâm Sở. Anh muốn khinh bạc tôi là điều tuyệt đối không thể. Khoan đã. The film was translated and narrated by M Media. Vợ ơi, hóa ra em yêu anh nhiều đến vậy sao? Anh cảm động quá. Lâm Sở chính là chiến thần. Không thể nào, tôi không tin. Chiến thần đại nhân, nhân vật tôn quý cỡ nào? Sao có thể là cậu? Tên vô dụng ăn bám 3 năm nay. Đám xấu xa các người đều thích nói chuyện kiểu này sao? Sự thật bày ra trước mắt mà lại không dám thừa nhận. Đây là chiếc thẻ ngân hàng 10 tỷ mà bà hiếu kính tôi chắc vẫn còn nhận ra chứ. Cậu có nói gì đi nữa, tôi cũng không tin, tôi không tin. Kim bài Hồng Môn Đế Tôn, miễn tử 3 lần, cậu không được lấy mạng tôi. Bà đã dùng 2 lần rồi, giờ chỉ còn lại một cơ hội sống sót thôi. Tự lo liệu đi. Vợ mẹ, chúng ta đi thôi. Mẹ, đây là tấm vé bay thẳng đến căn cứ bí mật của con, gọi là đảo Tỏa Long. Trên hòn đảo đó, mẹ sẽ sống sung sướng hơn bây giờ gấp 10 lần. Anh vậy mà lại là chiến thần. Vừa nãy em đã ôm ý định phải ra đi rồi. Mụ già đó đúng là như âm hồn không tan. Ghét thật đấy. Ngạo Tuyết, em về nhà trước đi. Anh đi giải quyết hậu họa. Bán hết toàn bộ gia sản Võ gia đến tổng đà Hồng Môn. Tôi muốn mời Y Thánh, Đổ Thánh, Đấu Thánh, 3 vị tổng đà chủ đó cùng nhau ra tay đối phó với Lâm Sở. Vậy sao? Tôi suy nghĩ lại rồi, không định cho các người cơ hội này nữa. Cậu quay lại đây làm gì? Các người ở đây mưu đồ bí mật, nói là muốn lấy mạng tôi, còn hỏi tôi quay lại làm gì? Tất nhiên là đến để lấy mạng các người. Kim bài Hồng Môn Đế Tôn ở đây, có thể miễn tử 3 lần. Cậu dám không nể mặt Hồng Môn? Tôi chính là không nể mặt Hồng Môn đấy. Thì sao nào? Hồng Môn hiện tại đã không còn là Hồng Môn của ngày trước nữa rồi. Lâm Sở, cậu đừng lấy mạng tôi. Cậu cũng không muốn. Có người nói cậu là kẻ tiểu nhân lật lọng đấy chứ. Tôi không có đạo đức. Không cần bà dùng đạo đức để trói buộc tôi. Đám xấu xa các người giống như ruồi nhặng vậy, nói cũng vô ích thôi, chỉ có thể tiêu diệt tận gốc. Hôm nay tôi tha cho các người, để rồi các người lại tìm người đến lấy mạng tôi, lấy mạng vợ tôi. Thật phiền phức. Cậu dám đắc tội với Hồng Môn, cậu sẽ không còn chỗ dung thân trên thế giới này đâu. Nể tình các người sắp lìa đời, tôi nói cho các người một bí mật nhé. Không giả vờ nữa, tôi ngả bài đây.
Hồng Môn Đế Tôn là cha tôi. Bà dùng lệnh bài của cha tôi để ra lệnh cho tôi. Không thấy buồn cười sao? Nộp mạng đi. Biệt thự Võ Gia. Không hay rồi. Sao vậy? Nhà cung cấp không giải quyết được hả? Sau khi bán các nhà máy nước tương đi, tiền đã đưa cho nhà cung cấp, cổ phiếu cũng đã mua lại, tạm thời sẽ không hủy niêm yết nữa. Nhưng mà giám đốc tài chính Trương Vạn Niên đã mang theo vài cây linh chi ngàn năm, bỏ trốn sang Nam Cương rồi. Cái gì? Trương Vạn Niên mang theo linh chi ngàn năm, bỏ trốn sang Nam Cương rồi. Xong đời rồi. Sản phẩm cốt lõi của dược phẩm Võ Thị chính là dung dịch làm đẹp từ linh chi. Chỉ cần 1 mg linh chi ngàn năm đã có hiệu quả cực kỳ tốt rồi. Nếu chuyện linh chi bị đánh cắp truyền ra ngoài thì dược phẩm Võ Thị sẽ sụp đổ ngay lập tức. Thu dọn đồ đạc đi Nam Cương thôi. Tìm bằng được Trương Vạn Niên, lấy lại linh chi, để anh đi cùng em. Tôi biết anh đánh đấm rất giỏi, nhưng ở Nam Cương, nắm đấm không phải là yếu tố quyết định. Tình hình ở Nam Cương tôi hiểu rõ hơn cô. Nơi đó chiến tranh triền miên, các thế lực quân phiệt bám rễ chằng chịt. Dưới trướng mỗi tên quân phiệt đều có hàng vạn binh lính. Dựa vào võ lực cá nhân đúng là không ổn. Biết là tốt. Ở đó cờ bạc thịnh hành, mọi chuyện đều được quyết định bằng các ván bài. Chị tôi ở đó cũng có chút quan hệ. Với tính cách một lời không hợp là động tay động chân của anh. Cẩn thận kẻo ra đi dưới làn đạn đấy. Hóa ra trong mắt em vợ, tôi chỉ là một kẻ lỗ mãng, không có đầu óc thôi sao? Chẳng lẽ không phải sao? Cái gọi là kỹ thuật cờ bạc có vô vàn biến hóa, nhưng suy cho cùng cũng chỉ là nhãn lực, nhĩ lực và tốc độ tay. Quan trọng nhất chính là tốc độ tay. Đồ khốn. Em vợ, không biết thân thủ như tôi có thể đến Nam Cương một chuyến không? Được rồi, Lâm Sở, đừng có quậy nữa. Chị sẽ cùng anh rể em đến Nam Cương một chuyến. Việc công ty mấy ngày nay giao toàn quyền cho em phụ trách. Biên tín cảnh ở Nam Cương của đại hạ. Sao cơ? Trước mặt em gái em nói nghe chắc như đinh đóng cột thế. Đến lúc thực sự tới Nam Cương vẫn có chút lo lắng trong lòng sao? Cũng không hẳn. Chỉ là nhớ lại một chuyện cũ. Thùng vàng đầu tiên của anh chính là kiếm được ở đây. Lúc đó anh còn giành được chút hư danh. Ở Nam Cương, năm đó nổi tiếng nhất chính là Đổ Thần. Nếu chuyến này chúng ta có sự giúp đỡ của anh ấy, chắc chắn không có sơ suất nào. Chỉ tiếc là anh ấy đã không rõ tung tích từ mấy năm trước rồi. Cũng không biết là còn sống hay không. Ông chủ. Phúc Bá, chủ tịch tòa soạn Vân Hải, tỷ phú Vân Hải. Ở đây có bác sĩ không? Có người phát bệnh cấp tính, sắp không xong rồi. Tôi biết chút y thuật, để tôi thử xem. Đây chẳng phải là tổng giám đốc tập đoàn Võ Thị ở Vân Hải, Võ Ngạo Tuyết sao? Võ Ngạo Tuyết, đệ nhất mỹ nữ Vân Hải đó sao? Quả nhiên là quốc sắc thiên hương. Không ngờ cô Võ lại biết y thuật. Tập đoàn Võ Thị kinh doanh dược liệu mà, biết chút y thuật cũng là thường tình thôi. Vợ yêu của anh, dù em có lòng Bồ Tát, nhưng chuyện này rõ ràng là có người gài bẫy em. Thú vị đấy, vừa tới đã gặp đối thủ. Để xem kẻ đứng sau màn rốt cuộc là ai. Sao vậy? Không hổ danh là đại tiểu thư Võ gia. Y thuật cao cường thật. Tôi phải chụp ảnh đăng lên mạng xã hội ngay, cho tất cả mọi người cùng biết. Đừng chụp. Võ tổng chữa bệnh hại người rồi. Mọi người mau tới xem đi. Võ Ngạo Tuyết chữa bệnh hại người rồi. Sao thế? Lúc nãy chẳng phải vẫn ổn sao? Lão già này lìa đời rồi. Thà đừng chữa còn hơn. Lúc nãy ít nhất ông ấy còn tỉnh táo mà.
Trung y đúng là đồ lừa đảo. Cái tập đoàn Võ Thị lừng danh kia cũng chỉ đến thế mà thôi. Sau khi về nước, chúng ta hãy bán sạch cổ phiếu của tập đoàn Võ Thị đi. Được. Ông ấy chỉ bị đàm thấp quá nặng thôi. Tôi dùng hỏa thần châm pháp để bài trừ trọc khí tàn uất, đáng lẽ phải đúng bệnh chứ, dù không thấy hiệu quả, cũng không nên dẫn đến tử vong mới phải. Đây chính là trình độ của cô Võ sao? Chữa người ta ra đi thì phải đi tù đấy nhé. Các người không biết thì đừng có nói bậy. Hỏa thần châm pháp của em rất đúng bệnh. Không cần phải tự trách đâu, anh cũng hiểu y thuật sao? Lúc đi lính thường va chạm chảy xước, nên anh tự tìm thảo dược đắp thôi. Cũng chỉ biết chút ít. Hai người là một bọn. Anh tất nhiên là banh vực cô ta rồi. Vậy còn anh đang banh vực ai? Tôi đương nhiên là banh vực bệnh nhân rồi. Thế sao? Người của Hồng Môn y quán thì sao chứ? Cô Võ chữa cho ông ta ra đi. Chẳng phải là sự thật sao? Tôi nói một câu công đạo, không được hả? Được, nhưng không được phép đổ trắng thành đen. Lão bá này rõ ràng còn sống. Tôi sẽ khiến ông ấy tỉnh lại ngay. Người bên cạnh cô Võ, ai cũng giỏi khoác lác như vậy sao? Còn muốn sống thì câm miệng cho tôi. Chư vị, vị bệnh nhân này bị đàm mê tâm khiếu. Hỏa thần châm pháp của cô Võ là hoàn toàn đúng bệnh. Còn việc bệnh tình trở nặng là do có kẻ đã giở trò trên người bệnh nhân từ trước. Anh nói giở trò là giở trò sao? Phải đấy, hai người chẳng phải cùng một phe sao? Người này tỉnh lại thật rồi. Thật sự tỉnh lại rồi. Điều trị căn bệnh này quả thực cần phải dùng châm vào những huyệt vị này. Nhưng có kẻ đã lén lút chôn những cây kim bạc nhỏ vào trong huyệt đạo của lão bá. Chúng được giấu dưới da. Cô Võ không hề hay biết. Khi châm cứu lần nữa, liền rơi vào bẫy của đối phương. Thủ pháp này gọi là châm hạ tàng châm, là tuyệt kỹ độc môn của Hồng Môn y quán. Châm hạ tàng châm. Thủ pháp này em chỉ mới thấy trong sách cổ. Trong đời thực, đây cũng là lần đầu tiên em thấy. Sao anh lại biết chuyện này? Lão bá, nào. Ngài tới Nam Cương trước khi ngài lên máy bay. Có phải ngài đã đến y quán của Hồng Môn châm cứu không? Đúng vậy. Lúc đó tôi thấy đau trong người nên mới đi châm cứu. Là ở chỗ là trong quá trình châm cứu tôi đã ngủ thiếp đi. Châm cứu xong, tôi liền vội vã ra sân bay. Vậy là ngài đã trúng mê hồn hương rồi. Trong quá trình đó, bọn chúng đã găm kim vào huyệt đạo của ngài. Hơn nữa vốn dĩ ngài đã có sẵn bệnh cao huyết áp. Việc châm cứu của bọn chúng đã kích phát bệnh tình của ngài. Sau khi xuống máy bay, chắc chắn ngài sẽ phát bệnh. Là tổng đa chủ của Hồng Môn. Lâm Tùng Phong phái cậu đến đối phó với Võ Ngạo Tuyết đúng không? Đừng hòng từ miệng tôi moi ra được nửa lời. Đây là độc dược lợi hại nhất của Hồng Môn. Độc tính vô cùng đáng sợ. Y thuật của Hồng Môn vốn dĩ là để cứu người, nhưng trong tay Lâm Tùng Phong lại trở thành công cụ lấy mạng người. Hai vị ân nhân, vừa rồi tuy tôi chỉ là giả ra đi, nhưng trong lòng tôi đều biết rõ hết. Chỉ là cơ thể không thể cử động được. Hai vị ân nhân, cảm ơn hai người. Em cũng thực sự đã cứu ông ta. Việc chịu lại tạ cũng không có gì không phải. Cậu, vị tiểu ca này nói đúng đấy. Hai vị cũng đến Phỉ Thúy Nhai để cược đá quý sao? Phỉ Thúy Nhai gần đây có xuất hiện món đồ tốt nào không? Nghe cách nói là biết vị tiểu ca này là người trong nghề rồi. Ban đầu, phố Phỉ Thúy Nhai này là nơi ở Miến Quốc chuyên dành cho việc cược đá và khai cát ngọc. Nhưng vài năm gần đây, có vài nhà đấu giá lớn
Nếu có bảo vật gì hay, cũng sẽ mang đến Phỉ Thúy Nhai bán. Nghe nói hôm nay có mấy cây linh chi ngàn năm. Mỗi cây linh chi đều trị giá hàng trăm triệu. Hầu hết những người trên chuyến bay của chúng ta cũng đều là nhắm vào cây linh chi này mà đến. Linh chi ngàn năm. Đúng vậy. Trương Vạn Niên mang theo linh chi bỏ trốn, mà tin tức lại lan truyền ở Nam Cương nhanh như vậy. Chắc chắn có rất nhiều kẻ đang lăm le nhòm ngó. Chắc chắn là do người của Hồng Môn làm. Nơi này bị nhiều phe quân phiệt chiếm cứ, hoàn toàn không có đạo lý gì để nói cả. Yên tâm đi, các quân phiệt này có một cái hay, là quy tắc đã đặt ra thì sẽ không thay đổi. Nam Cương lấy việc cá độ làm tôn chỉ. Hãy xem tôi tung hoành trên sòng bạc, thắng hết bọn họ về đây. Nhiều năm trôi qua rồi, Phỉ Thúy Nhai mà nơi này vẫn chẳng có gì thay đổi. Vị tiểu ca này, trước đây cậu từng đến đây rồi sao? Đây cũng chính là nơi đổ thần đại hạ, gây dựng cơ nghiệp. Nghe nói hắn vốn rất nghèo, là nhờ có con mắt tinh đời mà mua được một viên phỉ thúy cực phẩm với giá rẻ tại Phỉ Thúy Nhai, kiếm được 100 triệu. Sau đó dùng 100 triệu này quét sạch các sòng bạc lớn nhỏ ở Miến Quốc. Chưa đầy 1 tháng đã kiếm được khối tài sản hàng chục tỷ. Không tồi. Những ông chủ sòng bạc này tức giận, liền liên kết với quân phiệt để truy sát vị đổ thần này. Nhưng cuối cùng vẫn để hắn trốn thoát. Không ngờ lịch sử tôi từng huy động quân lương năm đó vẫn còn lưu truyền ở Nam Cương. Mấy cây linh chi kia đã bắt đầu đấu giá rồi. Tôi thì biết quy tắc ở đây, hoặc là đấu giá trực tiếp, hoặc là đánh cược với bên đấu giá. Nếu thắng cược, có thể mua lại với giá chiết khấu rất thấp. Nhưng dù vậy, e rằng chúng ta cũng không mua nổi, vì nguồn vốn lưu động của công ty không còn nhiều nữa. Buổi giải thạch tại Thúy Ngọc Các sắp bắt đầu rồi. Ai muốn săn hàng hời thì đừng bỏ lỡ nhé. Đây rồi, kẻ mang tiền đến đây rồi. Tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Sau khi về nước, nhất định sẽ báo đáp ân cứu mạng của hai vị. Đi thôi. Tại sao giải thạch lại phải xuống tầng hầm? Điều này thì em không biết rồi. Hàng thông thường đều ở phía trên, phía dưới mới là hàng tốt. Cảm ơn sự ưu ái của các vị. Nhiều người trong số đó là khách quen của chúng tôi. Ông chủ Ngô, ông chủ của Thúy Ngọc Các. Lời khách sáo xin không nói nhiều nữa. Mấy viên bên này giá khởi điểm 1 triệu. Bên này 2 triệu. Xem ra bài học năm xưa dạy cho bọn chúng vẫn chưa đủ thì phải. Bọn chúng chắc tưởng tôi đã lừa đời, nên lại bắt đầu dùng trò cũ này để lừa người. Chúng ta có nên mua không? Tài khoản của em chỉ còn hơn 1 triệu. Mua cái gì mà mua? Mấy khối đá trên đài toàn là hàng giả. Thằng nhãi này nói mấy khối đá trên đài toàn là hàng giả. Không thể nào. Thằng nhãi danh từ đâu ra thế này? Bảo vệ, phế chân rồi đuổi ra ngoài cho tôi. Nếu tôi nói sai, tôi sẽ tự phế chân của mình. Nhưng nếu tôi nói đúng, tôi muốn 2 tay của anh, có dám cược không? Lão tử mới không thèm cược với thằng nhãi như anh. Đuổi ra ngoài. Sao, anh còn dám cướp hả? Thằng mới đến, chắc anh không biết quy củ ở đây nhỉ? Có chút võ, đánh được người là ghê gớm lắm sao? Có đánh lại được xe tăng không? Có đánh lại được súng phóng lựu không? Tôi nói cho anh biết, chỉ mình anh mà cũng dám cướp. Anh còn chưa bước chân ra khỏi Nam Cương thì đã bị quân đội bắn thành cái sàng rồi. Mấy cục đá này chẳng đáng 1 xu. Cần gì tôi phải đi cướp? Anh quá coi thường tôi rồi đấy. Đá rác, anh mua được thì mua, không mua nổi thì cút ngay cho lão tử. Còn dám đến Thúy Ngọc Các làm càn, mơ đi. Tôi nhớ có một loại luyện đan thuật có thể thay đổi vẻ ngoài của vật thể. Ví dụ như biến mấy viên đá nhỏ tầm thường thành dáng vẻ của phỉ thúy. Tôi nói không sai chứ?
Ông chủ, nói bậy bạ gì thế? Cái gì mà luyện đan thuật chứ? Chưa từng nghe thấy bao giờ. Luyện đan thuật, đó chẳng phải là thứ trong tiểu thuyết võ hiệp. Hay nói sao? Thằng nhãi này có dũng khí đối đầu với hắn. Cứ xem thử đi, biết đâu đấy. Được. Hôm nay, tôi sẽ cho các người mở mang tầm mắt. Vỡ. Toàn là đồ giả. Chúng ta suýt chút nữa mắc mưu hắn rồi. Cái tên lòng dạ đen tối này đập phá cửa tiệm của hắn. Thằng nhãi danh. Chắc anh không biết hậu thuẫn của tôi là ai đâu nhỉ? Nhị đương gia của Hồng Môn, được gọi là Đổ Thánh, Lâm Tùng Hổ. Là hắn thì tốt quá. Lần này tôi đến đây chính là muốn Đô Thánh. Đám danh con bây giờ đều ngông cuồng như vậy sao? Anh biết tôi là ai không? Năm đó đổ thần ở Phỉ Thúy Nhai khai thác được viên ngọc lớn nhất, chính là do lão tử cắt ra. Nhưng đó là nhờ đổ thần tài giỏi. Năm đó anh chẳng qua chỉ là một công nhân bình thường của Thúy Ngọc Cát, mượn danh đổ thần mà phất lên. Giờ không muốn báo ơn mà lại bắt đầu giở trò lừa bịp. Lão tử vẫn luôn mua nguyên liệu tại Thúy Ngọc Cát. Những năm này đã bị cái tên này lừa bao nhiêu tiền rồi. Đập nát cửa tiệm của hắn. Tôi quen biết quân phiệt ở vùng này, sẽ lấy ra lấy gân hắn. Chư vị, các người đều là bậc quyền quý trong nước. Dù có cho tôi thêm 100 cái lá gan, tôi cũng không dám đùa giỡn với chư vị. Hơn nữa, những nguyên liệu này cũng đều là tôi bỏ ra giá cao để mua. Tôi cũng là người bị hại mà. Anh nói gì thì là cái đó sao? Lấy gì chứng minh để bày tỏ sự xin lỗi của tôi? Phàm là ai từng tiêu dùng trên 10 triệu tại Thúy Ngọc Các đều có thể được lấy miễn phí một khối nguyên liệu. Nguyên liệu các người tự chọn. Có vị tiểu huynh đệ này ở đây, tôi nghĩ cái tên này lần này không dám giở trò gì nữa đâu. Vị tiểu huynh đệ này gật đầu thì chúng ta mới đồng ý. Được, vậy tôi sẽ giúp các người xem thử. Ai trong các người muốn kiếm tiền, tôi cũng không lấy nhiều, chia cho tôi 5 phần là được. Đây là táo lục. Đây là Hoàng Yên lục. Đây là Đế Vương lục. Nhưng chỉ bằng điểm này. Sao hắn nói lại cơ bản không sai lệch so với kết quả đo đạc bằng thiết bị của chúng ta? Đi kiểm tra xem trong tiệm của tôi có nội gián liên kết lại để hại tôi hay không. Cắt ra xem thử. Quả nhiên giống hệt như những gì tiểu tiên sinh đã nói. Thần kỳ quá. Chẳng lẽ cậu ta có đôi mắt thấu thị trong truyền thuyết sao? Đa tạ tiên sinh chỉ điểm. Tiên sinh có thể cho biết danh tính không? Tôi là người của Tôn gia ở Trung Hải. Sau này tiên sinh tới Trung Hải nhất định sẽ trở thành khách quý của Trung Hải. Tôi là người giàu nhất Hải Châu. Tiểu tiên sinh, tôi tặng cậu một căn nhà ở Hải Châu. Con người sống vì một hơi thở. Mặt mũi của lão tử lần này mất sạch rồi. Danh con ở Nam Cương. Cách giải quyết vấn đề tốt nhất chính là đánh cược. Đây là bảo vật trấn giữ cửa tiệm của Thúy Ngọc Các tôi. Ngày mai chúng ta mỗi người chọn một khối, cắt ngọc tại chỗ. Chư vị đều là người trong nghề, làm giám khảo. Ai cắt ra ngọc có giá trị cao hơn, người đó thắng. Tiền cược là gì? Mạng của hai chúng ta. Ai thua, kẻ đó phải ăn một viên đạn. Nếu tôi thắng,
Sản nghiệp Thúy Ngọc Các này của anh, tôi có phải cũng có thể lấy đi hết không? Hình như đây cũng là quy củ của Nam Cương. Tôi sợ anh không nuốt nổi mà nghẹn đấy. Nếu tôi thắng, thì toàn bộ thân thích của anh ở Vân Hải đâu cũng sẽ phải chuyển nhà trong một đêm. Chúng tôi không cược. Chúng ta đi. Anh và em đến đây là để tìm lại Linh Chi, không phải để anh để lại mạng mình ở đây. Vợ, đừng lo, giá trị của cái Thúy Ngọc Các này cũng không rẻ hơn Linh Chi đâu. Đương nhiên, Linh Chi chúng ta nhất định phải tìm thấy. Tóm lại em cứ yên tâm đi, chồng em sẽ không thua đâu. 12 giờ trưa mai, ngay tại đây, cược mạng. Cược mạng. Nhóc con, ngày mai chính là ngày tàn của anh. Thúy Ngọc Các. Chính là khối này. Là Đế Vương Lục Chính Tông. Độ trong cao, không chút tì vết. Giá trị trên thị trường ít nhất cũng phải chục triệu. Ông chủ Ngô này khẳng định chắc nịch, cứ như hắn có mắt nhìn xuyên thấu vậy. Mọi người đều là người trong nghề. Nếu như nghi ngờ tôi giở trò trên phôi đá thì cứ việc kiểm tra. Nếu có vấn đề, tôi lập tức quyên sinh bằng súng. Yên tâm, hòn đá không hề bị giở trò. Những kẻ giở trò khi đánh cược với tôi giờ đây đều không còn trên đời nữa rồi. Chọn nó đi. Tuy em không hiểu về ngọc, nhưng em hiểu về giá cả. Nếu ông chủ này chọn đúng là Đế Vương Lục, đó là cực phẩm trong các loại ngọc. Hòn đá anh chọn nhỏ như vậy, cho dù chất lượng có tốt đến đâu thì giá cả sao so được với người ta chứ. Yên tâm, anh chưa bao giờ đánh những trận không nắm chắc phần thắng. Cắt ngọc. Đây đúng là Đế Vương Lục thuần chủng. Độ trong này, cả đời này tôi chưa từng thấy loại ngọc đỉnh cấp như thế này. Xem ra ông chủ Ngô thắng rồi. Nếu anh quyên sinh, tôi còn có thể giữ cho anh một cái xác toàn vẹn. Nếu không lát nữa anh thua, tôi sẽ đem xác anh đi cho chó ăn. Một món đồ nhỏ bé, trông chẳng có gì đặc biệt này, nếu đem bán, chắc chỉ được khoảng 100.000 thôi nhỉ. Chàng trai này sắp phải phơi xác ngoài đường rồi. Nhóc con, muốn lật lọng hả? Ở Nam Cương, một khi đã định ước cược thì không được thay đổi. Nếu không tất cả mọi người đều sẽ truy sát kẻ nuốt lời. Là anh thua, quyên sinh đi. Tôi cũng sẽ cho anh một cái xác toàn vẹn. Nực cười. Không phải anh muốn nói với tôi rằng món đồ chơi nhỏ này còn đáng giá hơn 10 triệu sao? Phải đó, chàng trai này tuy là người tốt, nhưng ở Nam Cương không được phép lật lọng đâu. Chàng trai, chúng tôi ghi nhớ ơn tình của cậu. Người nhà của cậu, chúng tôi sẽ thay cậu chăm sóc. Vị ông chủ này, tài sản của ông có đáng giá 10 triệu không? Nực cười. 30 năm trước tài sản của tôi đã vượt quá 10 triệu rồi. Nhìn vị này khí chất hiên ngang. Tài sản của ông thiết nhất cũng đáng giá 1 tỷ chứ nhỉ? Tôi là người giàu nhất tỉnh chúng ta. Cậu nói xem tài sản của tôi đáng giá bao nhiêu? Nếu thứ thuốc này có thể cứu mạng các người, thì có phải thứ thuốc này đáng giá 100 tỷ không? Nhưng chúng tôi đâu có bệnh gì. Cứu mạng cái gì? Không bệnh sao? Chưa chắc đâu. Cổ trùng Nam Cương. Tất cả mọi người có mặt ở đây đều đã bị hạ cổ trùng từ trong bóng tối. Nếu không kịp thời giải cổ thì sớm muộn gì cũng độc phát mà ra đi. Xin tiểu huynh đệ cứu mạng. Linh chi thảo thần kỳ này mới có thể giải được cổ độc cứu mạng các người.
cho nên loại thuốc này trị giá nghìn tỷ. Chúng cổ độc sao? Từ lúc nào chứ? Xin tiểu huynh đệ cứu mạng. Thực ra cổ độc cũng chẳng thần bí đến thế. Phải trộn vào thức ăn hoặc là trong trà nước thì mới xâm nhập vào cơ thể các người được. Loại các người chúng gọi là phệ tâm cổ. Thuốc thông thường thật sự không giải được đâu. Muốn các người sống thì các người sống, muốn các người ra đi thì các người phải đi. Các người dù có bao nhiêu gia sản cũng chỉ là trò cười. Lúc chúng ta tới đây, tên họ Ngô này đã mời mỗi người chúng ta một chén trà. Lúc đó tôi đã thấy chén trà này có mùi thơm bất thường. Trốn thoát được sao? Trên đời này nói về cờ bạc, chưa ai thắng được tôi. Các người hãy mang thạch linh chi này về sắc nước mà uống. Nước thuốc sắc ra, các người tự chia nhau đi. Không cần nhiều, mỗi người một ngụm. Nôn những thứ trong dạ dày ra là không sao nữa. Còn về cái Thúy Ngọc Các này, ước chừng cũng đáng giá cả chục tỷ. Tôi nhận lấy vậy. Phỉ Thúy Nhai, Hổ Khiếu Sơn Trang. Anh là đệ tử của Đổ Thần sao? Sư phụ tôi chính là Đổ Thánh Đại Hạ Lâm Tùng Hổ. Sư phụ truyền khẩu dụ bảo tôi đến đánh cược với anh một ván. Cũng như vậy, cược mạng. Ván này cũng là cuộc đối đầu giữa Đổ Thần và Đổ Thánh, hoàn toàn là một ván cược sinh tử. Thế thì tôi chịu thiệt quá. Anh cho rằng giá trị tính mạng của anh ngang bằng với tôi sao? Nếu tôi thua, Trường Vạn Niên cùng linh chi nghìn năm hắn mang tới đều thuộc về anh. Nếu anh thua thì đừng hòng rời khỏi Nam Cương. Tuy tiền cược vẫn không cân xứng, rất không cân xứng, nhưng vợ tôi đang cần gấp linh chi. Hơn nữa tôi cũng sẽ không thua. Được, cược thì cược. Anh điên rồi. Chiều mai, ngay tại nơi này, chúng ta cược mạng. Sao vậy? Không có gì. Chỉ là nhớ đến một vài chuyện không vui lắm. Tứ đệ, khuya thế này vẫn còn luyện công sao? Đây là thuốc bổ tôi cất công chuẩn bị cho cậu. Uống đi. Đa tạ đại ca. Đại ca, anh cho tôi uống thứ gì vậy? Bụng tôi đau quá. Đây là cổ dược tôi mới chế tạo. Trong vòng 3 ngày, cổ trùng sẽ ăn sạch lục phủ ngũ tạng của cậu. Mấy năm nay lão già đó cứ nói cậu là người chất phác, thật thà, muốn giao hồng môn vào tay cậu. Tôi mới là lão đại, hại dân, hại nước. Tôi muốn đưa anh đi. Anh em ruột thịt thì tính là cái thá gì? Có được cổ trùng, tôi có thể thống nhất thiên hạ. Đại ca, nhị ca, tam ca, ân oán mười mấy năm nay, cũng là lúc chúng ta nên kết thúc cả thể. Nhị đệ, sao lại không giữ được bình tĩnh như vậy? Tổng đà Hồng Môn, tin tức từ Nam Cương, Ngô lão cẩu ở Thúy Ngọc Các đã bị sát hại. Phệ tâm cổ trong cơ thể những phú thương đó cũng đã được giải trừ. Đại ca, chúng ta tổn thất nặng nề rồi. Một tên Ngô lão cẩu còn con. Ra đi thì cứ đi thôi. Thúy Ngọc Các mất thì cứ mất thôi. Có phệ tâm cổ trong tay, những gia tộc hàng đầu thế giới kia cũng đều bị tôi khống chế. Đến lúc đó, 3 vị tổng đà chủ Hồng Môn chúng ta sẽ trường tồn vĩnh cửu, đứng vững trên đỉnh cao thế giới mãi mãi. Hổ Khiếu Sơn Trang, ngày mai tôi sẽ dùng khẩu súng này quyết một phen sinh tử với thằng nhãi đó. Khẩu súng đặc chế này, đại đệ tử của Lâm Tùng Hổ, cậu chắc chắn không có vấn đề gì chứ? Ngài cứ yên tâm 100%. Cơ quan, tôi đã kiểm tra đi kiểm tra lại rồi. Bất kể thằng nhãi đó làm thế nào, đạn bắn ra đều là đạn thật, đảm bảo chắc chắn không thất bại.
có thể ra đi trong tay tôi. Cũng coi như là thằng nhãi đó tích phúc được 8 kiếp rồi. Vị tiểu huynh đệ này, nghe nói là đệ tử của Đổ Thánh phải không? Tôi vẫn đặt cược Hổ Khiếu Sơn Trang thắng. Đạo lớn vốn giản dị. Hôm nay chúng ta không chơi bài cửu hay xúc sắc gì cả. Chúng ta trực tiếp cược mạng. Ở đây có một khẩu súng lục, trực tiếp chĩa vào đầu mình rồi bóp cò. Có dám không? Kích thích. Đã đời, không quá 10 phút nữa sẽ có kẻ bị bắn hạ. Sao, sợ rồi hả? Đây là sòng bạc. Đã lên đây rồi thì đừng hòng rời đi. Đừng hiểu lầm. Tôi lắc đầu. Không phải không dám, chỉ là cảm thấy tỷ lệ tử vong 1/6. Chơi như thế này chưa đủ kích thích. Vậy anh muốn thế nào? Hiện giờ trong súng chỉ có một viên đạn lép. Chúng ta chơi một ván định thắng bại. Bắn đi. Không được. Xem ra ông trời vẫn yêu ái tôi hơn. Đến lượt anh. Không thể nào. Khẩu súng này tôi đã động tay động chân. Anh đáng lẽ phải bị bắn hạ rồi. Nếu dựa vào khẩu súng anh đã động tay chân mà bắn hạ được tôi thà đi mua đậu phụ đập đầu vào cho xong. Nộp mạng đi. Đi đâu rồi? Các vị đều thấy rồi đấy. Chúng ta thi đấu công bằng. Tên này lại gian lận. Giờ thua rồi. Đến đường cùng, muốn diệt tôi. Tôi nhận thua. Anh phế hết gân tay gân chân tôi đi. Trương Vạn Niên và Linh Chi tôi đều tặng cho anh. Hổ Khiếu Sơn Trang tôi cũng tặng cho anh. Anh không còn nữa. Những thứ này vốn dĩ cũng là của tôi. Bắn đi. Cùng hắn đồng quy vu tận. Hay lắm. Ông chủ của các người công khai phá vỡ quy củ của Nam Cương. Các người bây giờ quyên sinh đi. Tôi sẽ không truy cứu người nhà của các người. Sớm biết canh bạc này nguy hiểm như vậy, chúng ta đã không tham gia rồi. Em không cần Linh Chi nữa hả? Dù cần, em cũng không muốn anh vì em mà mạo hiểm như vậy. Không sao, anh rất lợi hại. Anh đã cực thắng. Toàn bộ Nam Cương đều thừa nhận kết quả này. Bây giờ chúng ta đi tìm Trương Vạn Niên, lấy lại Linh Chi. Thành phố Vân Hải, tập đoàn Võ Thị. Này Võ Tổng, tôi nghe nói tập đoàn Võ Thị của các người dòng vốn sắp đứt đoạn rồi. Còn nợ chúng tôi mấy triệu khoản vay đấy. Bao giờ thì trả? Nếu không có tiền, hôm nay chúng tôi sẽ dừng hợp tác bán hàng với tập đoàn Võ Thị của các người. Đó đều là chuyện vô căn cứ. Các vị hãy bình tĩnh, đừng trúng kế của kẻ khác. Tôi nghe nói Linh Chi quan trọng nhất của tập đoàn Võ Thị các người đã bị trộm mất. Nếu cô có thể mang ra thì chúng tôi tin là không có vấn đề gì. Phải đó, Linh Chi đâu? Mang ra xem nào. Linh Chi giá trị ngàn vàng. Sao có thể? Linh Chi ở đây. Các vị, vốn liếng của chúng tôi không có bất kỳ vấn đề gì. Hợp tác tiếp tục. Alo, cái gì? Võ Tổng, bệnh viện tư nhân Võ Thị của các người xảy ra sự cố y tế. Có người ra đi rồi, đang ầm ĩ khắp nơi kìa. Tôi nghĩ chúng ta nên đánh giá lại khả năng hợp tác của đôi bên.
Bệnh viện tư nhân Võ Thị. Lương tâm đen tối, coi thường mạng người. Bệnh viện tư nhân Võ Thị. Lương tâm đen tối, coi thường mạng người. Bệnh viện tư nhân Võ Thị. Lương tâm đen tối, coi thường mạng người. Tôi xé nó đi là xong. Xé được băng rôn, không xé được định kiến trong lòng người. Chúng ta cứ về xem tình hình trước đã. Tiền của tôi ơi! Mọi người đến phân xử xem nào. Ông lão nhà tôi đến bệnh viện tư nhân Võ Thị châm cứu. Kết quả là sao? Qua đời rồi. Ông ấy bình thường khỏe mạnh lắm, chưa bao giờ bị cảm cúm cả. Tôi vẫn luôn điều trị sức khỏe tại bệnh viện tư nhân Võ Thị, không ngờ bọn họ lại tệ đến mức đó. Thời gian gần đây, tin tức tiêu cực về tập đoàn Võ Thị nhiều quá, dù sao tôi cũng không dám đến nữa. Lát nữa, tôi sẽ nói với ông lão nhà tôi chấm dứt hợp tác với dược phẩm Võ Thị thôi. Chuyện gì thế này? Hôm nay, bác sĩ Trương là người trực chính. Ông lão này kêu đau thắt lưng. Bác sĩ Trương bèn châm cứu vài mũi cho ông ấy. Ai mà ngờ được ông ấy lại đột ngột qua đời như vậy. Bây giờ bác sĩ Trương đã đi tự thú rồi. Lại là bọn chúng. Anh nhìn ra điều gì sao? Em không thấy sao? Tình huống lần này có giống với lần chúng ta gặp Phúc Bá ở Nam Cương không? Đều là thủ đoạn của người bên Hồng Môn Y quán. Mọi người nghe tôi nói. Vị bệnh nhân này, ông ấy không hề qua đời. Nhịp tim và hơi thở đều đã không còn. Cậu đang nói nhảm cái gì đấy? Dì ơi, cháu sẽ cứu người tỉnh lại ngay đây. Ông sống lại rồi. Thực sự sống lại rồi. Vậy là chúng ta đã trách lầm người của bệnh viện tư nhân Võ Thị rồi. Tôi thấy chưa chắc đâu. Nếu không phải tại họ châm cứu thì ông lão này đã chẳng ngất xỉu. Mọi người ơi, chuyện lần này là do đối thủ cạnh tranh dàn dựng hãm hại tập đoàn Võ Thị chúng tôi. Những việc tương tự chúng từng làm một lần ở Nam Cương rồi. Tin rằng ngày mai sẽ thấy các bài báo tương ứng trên báo chí và truyền hình. Alo, Phúc Bá phải không? Hy vọng ông có thể phanh phui tất cả những hành vi của Hồng Môn Y quán. Hồng Môn Y quán nghi vấn thực hiện các hành vi kinh doanh bất chính. Gần đây có nhiều bệnh nhân từng điều trị châm cứu tại Hồng Môn Y quán. Sau khi châm cứu lại ở các y quán khác, đột nhiên xuất hiện hiện tượng giả qua đời. Báo chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát đưa tin. Tổng đà Hồng Môn, tòa soạn Vân Hải, thật to gan. Người phụ trách này nên thay thôi. Đại ca, việc làm loạn ở Nam Cương chính là Lâm Sở làm. Sự cố lần này cũng không thể không liên quan đến hắn. Tôi phái vài tên đàn em đi xử lý tòa soạn báo đó, tiện thể trừ khử luôn Lâm Sở. Mấy năm nay chúng ta không gây sự với hắn, hắn lại dám cưỡi lên đầu chúng ta mà ngồi. Làm cho sạch sẽ vào. Biệt thự Võ Thị. Phúc Bá và toàn bộ người trong tòa soạn đều đã bị diệt khẩu. Cái gì? The film was Phúc Bá, translated and narrated tòa soạn by Vân Hải. Media. Phúc Bá, mở mắt nhìn con đi. Phúc Bá, con xin lỗi. Vì giúp chúng con mà khiến ngài bị diệt môn. Kẻ ác phải vạch trần. Lão hủ có thể giúp ích cho Thánh Vương. Ra đi cũng không hối tiếc. Anh là Thánh Vương. Sao ngài biết con là Thánh Vương? Con trai cả của tôi là phóng viên chiến trường, từng đến tiền tuyến để phỏng vấn ngài. Thánh giả vì bách tính mà mưu cầu hạnh phúc muôn đời. Vương giả dùng võ lực trấn áp quần ma trên thế gian. Danh xưng Thánh Vương này con thấy mình không xứng.
trong lòng lão hủ. Ngài hoàn toàn xứng đáng với danh hiệu này. Ngài chính là Thánh Vương. Phúc bá. Phúc bá ơi, ngài hãy yên tâm mà đi. Kẻ sát hại ngài, còn nhất định bắt hắn phải trả giá gấp trăm lần. Anh là cái thá gì? Các người chính là kẻ đã diệt môn cả tòa soạn của Phúc bá. Đại đệ tử của Lâm Tùng Vân. Anh chính là Lâm Sở mà sư phụ nhắc tới sao? Quả nhiên là một kẻ lỗ mãng, suy nghĩ nông cạn, dễ dàng rơi vào cái bẫy của chúng ta như vậy. Vậy có khả năng nào là tôi muốn hốt trọn của các người không? Hơn nữa, tôi chẳng sợ bất cứ cạm bẫy nào cả. Sư phụ của tôi chính là đấu thánh Lâm Tùng Vân đấy. Danh tiếng của mấy vị này, chỉ cần nói ra một cái tên thôi, cũng đủ khiến anh sợ đến vỡ mật rồi. Vậy anh thử nói xem nào. Vị này, nhà vô địch tổng hợp MMA 3 mùa liên tiếp. Vị này, 99 trận toàn thắng trong các giải đấu quyền Anh chui A Lạp Tư gia. Vị này, tổng giáo quan của quân đoàn lính đánh thuê Trung Đông. Một đám tôm tép nhãi nhép, không chịu nổi một đòn. Có mang súng không? Đối phó với lũ này, chưa cần tôi phải ra tay. Em có tự tin không? Mỗi người một phát đạn, 10 giây thôi. Chúng tôi đều là những thiên tài võ thuật hạng nhất thế giới. Kẻ sát nhân cuồng loạn. Anh đem một con đàn bà đến để sỉ nhục tôi hả? Kẻ sát nhân cuồng loạn. Sức chiến đấu có sánh được với chiến thần không? Chiến thần của Thánh Vương quân. Hắn ta quả thực lợi hại, nhưng cũng chỉ kém sư phụ đấu thánh của tôi một chút xíu. Còn anh là cái thá gì mà dám tới mạo phạm chiến thần? Lâm Tùng Vân không nói cho anh biết kẻ anh muốn xử là ai sao? Xem ra trong lòng hắn, anh chẳng quan trọng chút nào, chỉ là một quân cờ bỏ đi mà thôi. Bây giờ tôi sẽ tiễn các người, cặp gian phu dâm phụ này xuống địa ngục. Buông tôi ra. Đại ca, con trai của Phúc bá. Trong nhà lão già này có một thằng nhãi con, vừa nãy trốn trong nhà vệ sinh thì bị tôi lôi ra, còn sót lại một con cá lọt lưới sao? Để tôi tiễn cậu đi gặp cha cậu. Nhóc con, lại đây. Anh bạn nhỏ, lại đây nào. Cha cậu vì tôi mà qua đời. Từ nay về sau, tôi sẽ nhận cậu làm đồ đệ, truyền lại hết bản lĩnh cho cậu. Bái kiến sư phụ. Tốt. Kẻ thù lấy mạng cha cậu đang ở ngay đây. Cậu có muốn báo thù không? Muốn. Tốt, đã sống thì phải tự tay báo thù. Mối thù này cậu tự báo. Sư phụ, con cần phải luyện tập bao nhiêu năm? Cứ yên tâm, có tôi ở đây. 3 phút là đủ rồi. Trước đây cậu đã từng học võ thuật gì chưa? Con chỉ mới tập thể dục giữa giờ ở trường thôi. Được, biết tập thể dục giữa giờ. Đối phó với đám tôm tép này là quá đủ rồi. Thằng điên kia. Anh điên rồi sao? Lại để một đứa trẻ con đến nộp mạng hả? Lên. Sư phụ, con thực sự làm được sao? Nhược điểm của bọn chúng tôi đã nhìn ra hết rồi. Đánh rắn phải đánh dập đầu. Chỉ cần đánh trúng nhược điểm của chúng, dù là quán quân MMA gì đi nữa, cũng giống như lão già lầm cẩm trong bệnh viện thôi. Nhìn một cái là thấy rõ nhược điểm của tất cả mọi người chúng tôi. Sư phụ của tôi đây, đấu thánh còn chẳng dám nói khoác như vậy. An Đại, lên so chiêu với thằng nhãi con đó đi. Trong 3 chiêu, nếu không thắng được thằng nhãi này, anh tự phế 2 tay của mình đi. Nếu tôi thắng nó mà dùng tới 2 chiêu, tôi sẽ tự phế kinh mạch. Nhược điểm của hắn ở sườn trái,
Mỗi khi hắn ra tay, nhất định sẽ giơ tay trái lên trước. Cậu hãy dùng động tác vặn mình trong bài thể dục giữa giờ. Chọc vào xương sườn trái của hắn là cậu thắng. Sư phụ, tôi là dùng thuật truyền âm nhập mật trong võ học. Chỉ mình cậu nghe thấy lời tôi nói thôi. Ra tay đi. Động tác vặn mình. Thằng nhãi này chắc chắn là ăn may thôi. An Nhị, anh lên đi. Xử lý thằng nhãi này cho tôi. Điểm yếu nằm ở hai bên cổ. Động tác kéo giãn. Còn ai nữa không? Để tôi. Động tác mở ngực. Động tác đá chân. Quá nhẹ. Chưa ăn cơm hả? Tôi lấy mạng cha cậu đấy. Muốn báo thù hả? Chỉ có chút sức lực này thôi sao? Sư phụ, hắn luyện kim trung cháo thiết bố sam. Điểm yếu ở đôi mắt. Dùng ngón tay chọc vào mắt hắn. Vâng. Nghe nói đầu của kẻ luyện võ, các người không chịu nổi đòn. Anh dám để tôi đánh vào đầu anh không? Thằng nhóc này không đơn giản, còn biết cả binh pháp. Nhóc con, tôi đây có biệt danh là Thiết Đầu Thiên Vương. Thiết đầu công của tôi đã khổ luyện suốt 20 năm rồi. Lại đây, dùng sức đi. Chạy mau. Ngạo Tuyết, dọn dẹp đi. Đấu thánh đến. Lâm Sở, 6 năm trước cậu bỏ đi như một con chó. Bây giờ xem ra cũng có chút bản lĩnh. Không ngờ lại có thể xử lý được đại đệ tử của tôi. Tôi hiện tại sẵn lòng gọi cậu một tiếng tứ đệ. Tôi chưa bao giờ quan tâm đến suy nghĩ của kẻ sắp ra đi. Lâm Tùng Vân, các người nhục mạ tôi thì không sao, nhưng diệt môn cả nhà Phúc Bá thật là không bằng súc vật. Hôm nay đừng hòng sống mà ra khỏi đây. Tôi là người đứng thứ 3 của Hồng Môn, biệt danh là Đấu Thánh. Từ khi nổi danh đến nay đã xử tổng cộng 999 người, chưa từng bại trận. Cậu có tư cách gì mà lớn lối? Kết thúc trận chiến trong vòng 1 phút. Ngạo Tuyết, giúp anh canh giờ. Không thành vấn đề. Tôi tinh thông Muay Thái, Quyền Anh, các lôi Tây Nhu thuật và hàng trăm môn võ khác. Biệt danh Đấu Thánh. Cậu là cái thá gì chứ? Võ thuật truyền thống của tổ tông không học, lại đi học mấy trò mèo của bọn ngoại bang. Từ 3 năm trước, tôi đã đạt đến cảnh giới vô chiêu thắng hữu chiêu. Bây giờ tôi chỉ dùng 3 động tác. Diệt. Đồ phế vật, cũng có chút bản lĩnh đấy. Mệt rồi hả? Chiêu thứ nhất, trực quyền. Điều này không thể nào. Anh còn 30 giây để chăn chối. Lâm Tùng Vân, anh là người đại hạ, không học võ thuật truyền thống của tổ tông, lại đi học quyền pháp của bọn ngoại bang, còn tàn sát không ít võ sư đại hạ. Hôm nay tôi sẽ để anh ra đi dưới nắm đấm của tôi. Chiêu thứ 2, bài quyền. Chiêu thứ 3, câu quyền. Đây chính là kết cục của kẻ quyền gốc gác theo chân bọn ngoại bang. Đấu Thánh thì sao? Không chịu nổi một đòn. Lâm Tùng Vân, nộp mạng đi. Tổng đốc Vân Hải đến. Tên cuồng đồ to gan. Tổng đốc Vân Hải, cậu tàn sát nhiều người ở Vân Hải như vậy, là không coi vị quan chức cao nhất Vân Hải như tôi ra gì sao? Bớt làm bộ làm tịch đi. Khi đám người của Lâm Tùng Vân tàn sát các nhân viên tòa soạn, chẳng phải ông cũng ở gần đó sao? Giờ thấy hắn qua đời rồi, mới vác mặt ra cứu giá hả? Buông Lâm Tùng Vân ra. Hắn là tam đương gia của Hồng Môn đấy. Lấy mạng hắn, cả Vân Hải này đều phải chôn cùng cậu. Không giả vờ nữa hả?
Chẳng phải là vì cái mũ quan của anh sao? Các người những vị thanh thiên đại lão gia này đã bao giờ quan tâm đến tính mạng của thường dân chưa? Dù sao tôi cũng không sống nổi nữa rồi. Ra lệnh cho tên lửa san phẳng nơi này đi. Cái này, cả nhà 20 miệng ăn của anh đều đang nằm trong tay hồng môn tôi. Anh lấy mạng Lâm Sở là trừ hại cho quốc gia, lưu danh sử sách. Bằng không, vợ và 10 cô tiểu thiếp của anh đều sẽ mất đầu. Pháo phản lực nòng đôi tát Phất Lạp Tư đã triển khai xong. Trong vòng 1 phút, khai hỏa. Hãy khai hỏa. Khai hỏa. Lâm Sở, cậu thắng tôi thì đã sao? Tôi đã cho bố trí tên lửa san phẳng nơi này. Trong vòng 1 cây số, tất cả sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Đây chính là sức mạnh của quyền thế. Quyền thế. Nếu nói về quyền thế của tôi lớn đến mức anh không thể tưởng tượng nổi đâu. Pháo thủ, vào vị trí. Tổng đốc, có một nhóm sát thủ chuyên nghiệp đã vượt qua phòng tuyến của chúng ta. Công chúa của Anh Hoa Quốc, công chúa của đế quốc mặt trời không bao giờ lặn, công chúa đế quốc Cao Lô, công chủ kiêm tự lộ quốc. Tham kiến chủ nhân. Đây chính là quyền thế của tôi. Không, chỉ là một góc nhỏ trong quyền thế của tôi mà thôi. Tôi và Long chủ đại hạ là nhất tự Tịnh Kiên Vương. Ban ngày hắn là vua, đêm đến tôi làm chủ. Ai dám tranh phong với tôi? Diệt. Chư vị, theo tôi cùng đánh lên tổng đà Hồng Môn, thống nhất loạn thế. Nhìn thế gian đương thời, ai có thể là đối thủ của tôi?